Sau vụ bê bối của Hứa Khải, hơn 1 tháng sau, tình hình đã leo thang với những hệ lụy rộng lớn hơn nhiều so với tưởng tượng. Khi cơn bão dư luận ập đến, điều thực sự sụp đổ không phải là hình ảnh của bất kỳ ngôi sao nào, mà là toàn bộ hệ sinh thái ngành công nghiệp, từ các đoàn làm phim buộc phải tạm dừng sản xuất, các nhà đầu tư mất hết tiền bạc cho đến các diễn viên phụ bị lãng quên và đội ngũ hậu trường. Chỉ một bức ảnh chưa được xác minh đang viết lại số phận của vô số người. Khi một tìm kiếm thịnh hành lắng xuống, chúng ta nghĩ rằng cơn bão đã lắng xuống, nhưng thực tế thường phức tạp hơn kịch bản. Tin tức về cáo buộc ngoại tình của Hứa Khải đã bùng nổ trước công chúng hơn 1 tháng trước, nhanh chóng thống trị các tiêu đề trên các nền tảng lớn. Cơn thịnh nộ đã lắng xuống, nhưng những gợn sóng vẫn tiếp tục lan rộng. Những dư chấn của cuộc tranh cãi này đang âm thầm định hình lại số phận của một số người. Ban đầu, sự chú ý của công chúng tập trung vào chính Hứa Khải, hình ảnh của anh sụp đổ, các hợp đồng quảng cáo bị hủy bỏ và các hoạt động quảng bá cho bộ phim mới của anh bị rút lại khẩn cấp. Là một trong những ngôi sao hàng đầu, mọi động thái của anh đều gây ảnh hưởng đến các nhà đầu tư và người hâm mộ. Tuy nhiên, theo thời gian, điều thực sự đáng báo động là phản ứng dây chuyền do tranh cãi tình cảm cá nhân này gây ra đã vượt xa những bê bối thông thường của ngành giải trí. Những người đầu tiên bị ảnh hưởng là các thành viên đoàn làm phim không liên quan gì đến vụ việc. Một bộ phim cổ trang sắp ra mắt đã buộc phải hoãn lịch phát sóng do bê bối liên quan đến nam diễn viên chính. Các nhà đầu tư chịu thiệt hại nặng nề. Theo những người trong ngành, họ phải đối mặt với khoản bồi thường thiệt hại vi phạm hợp đồng hơn 20 triệu nhân dân tệ chỉ riêng cho việc quảng cáo sản phẩm. Điều đáng thất vọng hơn nữa là công sức của các diễn viên phụ và đội ngũ hậu trường cũng bị lu mờ. Một giám đốc sản xuất đã than thở riêng: "Chúng tôi đã quay phim suốt 8 tháng, vậy mà giờ chúng tôi thậm chí còn không dám tung ra một đoạn giới thiệu nào." Vẫn chưa hết, sự thay đổi thái độ của thương hiệu là một ví dụ điển hình về phản ứng khủng hoảng. Một thương hiệu chăm sóc da từng ủng hộ Hứa Khải đã âm thầm gỡ bỏ mọi tài liệu quảng cáo liên quan trong vòng 72 giờ sau sự cố và nhanh chóng thay thế anh bằng một diễn viên tài năng kín tiếng khác. Một thương hiệu đồ thể thao khác đã chọn cách tiếp cận chờ đợi và quan sát, nhưng lại vấp phải sự chỉ trích tập thể trên mạng xã hội từ người tiêu dùng. Ủng hộ thần tượng chính là ủng hộ thương hiệu. Nếu bây giờ bạn không bày tỏ ý kiến, chúng tôi sẽ không mua hàng của bạn trong tương lai. Phản ứng dữ dội từ người tiêu dùng này đang trở thành một thách thức PR mới cho các thương hiệu. Điều thú vị là, trong lúc tranh cãi đang diễn ra, một video phỏng vấn cũ bất ngờ được lan truyền rộng rãi. Trong đó, Hứa Khải bình tĩnh bình luận về việc người của công chúng không có quyền riêng tư. "Bạn nói rằng việc yêu đương là bình thường, nhưng một khi bị chụp ảnh, một số người sẽ hiểu đó là sự phản bội." Câu nói này, từng bị phớt lờ vào thời điểm đó, giờ đây lại được trích dẫn liên tục trên mạng, thậm chí còn làm dấy lên những cuộc thảo luận về sự sụp đổ mang tính tiên tri. Một số người bắt đầu suy ngẫm, liệu chúng ta có đang quá coi trọng chuyện tình cảm của người nổi tiếng? Trong khi đó, ngành công nghiệp nhiếp ảnh đại diện đã tái xuất hiện trong sự cố này. Những bức ảnh bị rò rỉ bắt nguồn từ một nhóm nhiếp ảnh ngầm, nơi các thành viên theo dõi và ghi lại lịch trình riêng tư của những người nổi tiếng. Bất chấp sự trấn áp liên tục của các nền tảng, những mạng xã hội mờ ám này vẫn tồn tại. Một phóng viên điều tra đã phát hiện ra rằng một bức ảnh riêng tư, rõ nét của một nghệ sĩ có thể được bán với giá hơn 5.000 nhân dân tệ trong ngành, và nhu cầu rất cao. Họ không quan tâm đến tính xác thực, miễn là nó gây chấn động. Một cựu nhiếp ảnh gia đại diện thừa nhận, lượng truy cập mới là tiền tệ thực sự. Một hiện tượng thậm chí còn thú vị hơn đã xảy ra trong cộng đồng người hâm mộ. Các chiến thuật truyền thống như tẩy trắng và thao túng bình luận lần này đã thất bại, thay vào đó lại tạo ra sự chia rẽ. Một số người hâm mộ trung thành khẳng định không đủ bằng chứng và tiếp tục bình chọn cho nghệ sĩ, trong khi những người hâm mộ trẻ tuổi khác lại thể hiện sự lý trí chưa từng có. Chúng ta có thể thích tác phẩm của ai đó nhưng không cần phải bị trừng phạt vì đạo đức cá nhân của họ. Một thành viên của một nhóm người hâm mộ nổi tiếng đã tuyên bố giải tán câu lạc bộ người hâm mộ của họ vì điều này, làm người hâm mộ không nên là bắt cóc tình cảm. Trong vòng 3 ngày, hãng phim của Hứa Khải đã đưa ra 2 tuyên bố, bằng chứng đã được thu thập, cảnh sát đã vào cuộc và sẽ có hành động pháp lý. Tuy nhiên, ngoài những tuyên bố này, không có hành động nào khác. Không có biên nhận thụ lý của tòa án, không có hành động tiếp theo, và ngay cả thư của luật sư cũng không được công bố. Như vậy, một La Sinh Môn kinh điển trên mạng đã diễn ra. Những kẻ tung tin đồn có nguồn lực rất hạn chế, chỉ cần 2 chiếc điện thoại di động. Những người vạch trần phải đối mặt với quá trình pháp lý gian nan, trong khi công chúng chỉ đơn giản yêu cầu câu trả lời ngay lập tức. Báo cáo của cảnh sát đã không thể ngăn chặn việc khai quật. Năm 2020, bạn gái cũ của anh, Gia Jin, đã đăng một bức ảnh cáo buộc cô bạo hành gia đình với đầu gối bầm tím. Hứa Khải đáp trả, "Chúng tôi đã cãi nhau và đã làm hòa." Năm 2021, một bức ảnh anh quỳ gối xin lỗi Đại Tấn bị rò rỉ, trong đó Đại Tấn khẳng định bức ảnh đã bị chỉnh sửa. Tính xác thực của bức ảnh vẫn chưa rõ ràng, và cả hai bên đều đồng loạt lên tiếng. Trong một chương trình tạp kỹ năm 2023, anh phàn nàn về việc Vu Thục Hân, nặng hơn 45 kg, sau đó được chỉnh sửa thành một video hài hước,
Đoạn video này sau đó được ghép lại với một cuộc phỏng vấn năm 2021, trong đó anh khẳng định phụ nữ nặng hơn 45 kg bị coi là béo, thực chất là cáo buộc cô xấu hổ về ngoại hình, cộng thêm 2 cáo buộc mới là hôn say và cờ bạc. Sự việc này kéo dài 5 năm và dòng thời gian được đăng lại như một lưới 9 ô vuông của bọn khốn nạn. Đối với thuật toán, những sự việc này kết hợp lại tạo thành một câu chuyện rất đáng xem, không ai quan tâm liệu đó có phải là cùng một câu chuyện hay không. Năm 2021, tin đồn Chu Nhất Long bí mật kết hôn và sinh con đã xuất hiện. Studio của anh đã công bố lịch trình làm việc của anh vào ngày hôm đó, một buổi phát trực tiếp vào ngày hôm sau và một lá thư của luật sư có con dấu chính thức vào ngày hôm sau nữa. Sự kết hợp hoàn chỉnh, tài liệu cộng dòng thời gian cộng pháp lý này đã nhanh chóng dập tắt sự cường điệu. Năm 2023, Địch Lệ Nhiệt Ba được cho là mang thai. Cô tham gia trực tiếp vào phim trường Public Prosecution Elite, ghi hình cảnh chiến đấu trên cao chỉ trong một lần quay và ngay lập tức phát trực tiếp buổi tập luyện để khoe cơ bụng, qua đó bác bỏ những tin đồn. Điểm khác biệt cốt lõi nằm ở tốc độ công bố bằng chứng tiếp theo, tính cụ thể và khả năng xác minh của chúng. Trong khi đó, Hứa Khải chỉ tuyên bố rằng anh đã trình báo cảnh sát nhưng không có dấu hiệu nào cho thấy vụ án sẽ được khởi tố, phán quyết sẽ được đưa ra hay hình phạt nào được áp dụng cho những người tung tin đồn. Khi khoảng trống thông tin ngày càng lớn, dư luận tự nhiên sẽ dùng trí tưởng tượng để lấp đầy khoảng trống. Người nổi tiếng từng tin rằng không phản hồi bằng không có tiếng vang, nhưng logic này giờ không còn đúng nữa. Quy định về xử lý thông tin vi phạm trực tuyến có hiệu lực từ tháng 8 năm 2025, yêu cầu các nền tảng hạn chế luồng tiết lộ chưa được chứng minh. Tuy nhiên, hạn chế luồng thông tin không có nghĩa là dừng hẳn, và ảnh chụp màn hình và bài đăng lại vẫn tiếp tục lan tràn trên Weibo, các nhóm WeChat và video ngắn. Im lặng đã trở thành một thỏa thuận ngầm trong mắt cư dân mạng, nhưng lại là một rủi ro trong mắt các thương hiệu. Hứa Khải với 2 bộ phim cổ trang xếp hạng S+ và một chương trình tạp kỹ đã cho thấy dấu hiệu dừng lại các cơ hội đầu tư. Một nguồn tin nội bộ trong ngành điện ảnh và truyền hình tiết lộ các nền tảng không sợ diễn viên hẹn hò, nhưng họ sợ họ không thể tự giải thích. Quá trình trình báo cảnh sát, thụ lý vụ án, thu thập chứng cứ, truy tố và sau đó đưa ra phán quyết có thể chỉ mất 6 tháng. Quá trình tìm kiếm thịnh hành, lên men, đăng lại, phát meme và biến mất có thể chỉ mất 6 giờ. Khi tốc độ công lý không theo kịp tốc độ tin đồn, người nổi tiếng bị mắc kẹt giữa việc bị xét xử và chờ đợi kết quả. Báo cáo năm 2024 của Tòa án Internet Bắc Kinh cho thấy các vụ kiện phỉ báng người nổi tiếng trung bình mất 212 ngày, với mức bồi thường trung bình là 80.000 nhân dân tệ. Hầu hết các bị cáo đều là tài khoản ẩn danh, và tỷ lệ thi hành án dưới 30%. Nói cách khác, ngay cả khi Hứa Khải thắng kiện, anh ta có thể không nhận được bồi thường hay lời xin lỗi, nhưng cái mác đó vẫn gắn chặt với anh ta. Vào tháng 10, quá trình quay phim Thiên Đô Nghĩa Văn Lộ đã bắt đầu tại Hoành Điếm. Hứa Khải đeo khẩu trang đen và đội mũ xô kéo thấp, lặng lẽ quay các cảnh của mình. Trong video của Reuters, anh ta trông gầy hơn và im lặng hơn bình thường. Người hâm mộ tràn ngập phần bình luận với những lời nhắn như mong chờ chương trình, trong khi những kẻ ghét bỏ hét lên đừng phát sóng chương trình tệ hại này. Thuật toán của nền tảng này đưa cả hai luồng ý kiến lên trang nhất, tạo ra lượng truy cập mới. Những người trong ngành nói, miễn là chương trình được phát sóng, anh ấy vẫn có thể trở lại, nếu không, nó thực sự sẽ thất bại. Nhưng việc chương trình có được phát sóng hay không phụ thuộc vào đánh giá rủi ro của nền tảng, và tiêu chí đánh giá này luôn gắn liền với hướng đi của dư luận. Do đó, một vòng lặp khép kín được hình thành, nếu bất kỳ liên kết nào bị hỏng, cuối cùng nghệ sĩ sẽ phải gánh chịu hậu quả. Chúng ta đóng vai trò gì trong quá trình chờ gió lặng này? Chúng ta là những người quan sát lý trí, hay bị cảm xúc chi phối? Đằng sau mỗi màn trình diễn, let the bullet fly, nếu không ai quan tâm đến việc những viên đạn cuối cùng sẽ rơi xuống đâu, chỉ tập trung vào những màn pháo hoa nổ tung trên bầu trời, thì Hứa Khải tiếp theo vô tình bị thương có thể chính là chúng ta. Trong thời đại bị ám ảnh bởi giải trí, ranh giới giữa sự thật và sự phấn khích ngày càng mờ nhạt. Có lẽ việc dành thời gian cho luật pháp và không gian cho lý trí là tuyên bố công bằng nhất cho mọi người. Ở cấp độ ngành, tranh cãi này cũng đã gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh. Ngày càng nhiều công ty điện ảnh và truyền hình thêm điều khoản đạo đức vào hợp đồng, quy định rõ ràng rằng nghệ sĩ phải chịu trách nhiệm tài chính nếu dự án của họ bị ảnh hưởng bởi hành vi cá nhân. Các luật sư chỉ ra rằng mặc dù những điều khoản như vậy khó thực thi đầy đủ, nhưng ít nhất chúng cũng gửi đi một tín hiệu vốn không còn sẵn sàng chi trả cho những rủi ro bất định. Nhìn lại toàn bộ sự việc, có lẽ điều trớ trêu nhất là những bức ảnh ban đầu gây xôn xao dư luận vẫn chưa được xác minh, không có phản hồi chính thức, không có tuyên bố chính thức, chỉ có những hình ảnh mờ nhạt và những suy đoán cảm tính liên tục được lan truyền. Tuy nhiên, giữa sự hỗn loạn này, sinh kế, danh tiếng và tương lai của vô số người đã bị thay đổi một cách âm thầm. Chúng ta thường gọi những vụ việc này là vụ bê bối gian lận của người nổi tiếng, như thể luôn chỉ có một nhân vật chính, nhưng sự thật là
Mỗi cơn bão dư luận giống như một trận động đất nhỏ, cú sốc chính có thể chỉ kéo dài trong chốc lát nhưng hậu quả lại đủ sức làm rung chuyển toàn bộ hệ sinh thái. Ngay lúc bàn phím gõ, ai có thể ngờ rằng phía bên kia màn hình lại là một trợ lý đạo diễn vừa thức trắng đêm biên tập, hay một diễn viên trẻ đang hy vọng tạo nên bước đột phá với bộ phim này. Điều này đặt ra câu hỏi, trong thời đại quá tải thông tin, chúng ta nên đặt ra ranh giới nào khi nói đến nỗi ám ảnh về đời tư của người nổi tiếng? Khi việc buôn chuyện trở thành chuyện thường ngày, bao nhiêu người vô tội đang phải trả giá cho sự im lặng của mình. Có lẽ, sự sụp đổ thực sự không bao giờ là sự sụp đổ hình ảnh của một cá nhân, mà là sự mất dần cốt lõi và sự ấm áp của những không gian thảo luận công khai mà tất cả chúng ta đều xây dựng.